Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ setup cho các bạn một mẫu keycap mới về cửa hàng của bên mình. Là mẫu keycap với chủ đề là những chú bò len vô cùng đáng yêu với chất liệu nhựa PVT, profile MOA hoàn toàn mới lạ. Lắp được cho tất cả các layout bàn phím vì có tới 142 nút trong một bộ. Đây là một trong các mẫu mình rất là ưng ý. Mình sử dụng chiếc kit layout 81 dòng ACR. Mời các bạn ngắm qua quá trình setup và thành quả của mình nha. Wow, suýt chút nữa mình đã bỏ quên mấy chú bò đáng yêu này rồi. Để mình lắp nốt lên cho các bạn cùng xem thử nha.